Những đồn đoán về tình yêu của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trên Weibo đêm giao thừa gây tranh cãi. Sự thật là gì? Cư dân mạng đã phân tích lời tỏ tình ngầm của anh với Đàm Tùng Vận và biển số xe, cử chỉ, vân vân. Cả hai trở nên nổi tiếng nhờ bộ phim và người hâm mộ hy vọng họ sẽ ở bên nhau, nhưng đời tư của các diễn viên cần được tôn trọng, việc giải thích quá mức sẽ gây rắc rối. Hứa Khải hiển thị trạng thái chào năm mới trên Weibo. Hứa Khải gần đây đang tập trung đóng phim nên không biết nhiều về anh ấy. Anh ấy đã đăng một bài đăng trên Weibo vào dịp năm mới. Trong ảnh, sau một thời gian, anh ấy trông nam tính hơn. Trên Weibo của Hứa Khải ẩn chứa bí mật. Weibo ban đầu trông giống như một Weibo kinh doanh đêm giao thừa bình thường. Nhưng cư dân mạng phân tích rằng Hứa Khải có thể đang bí mật bày tỏ cảm xúc của mình. Lúc đầu tôi không tin, nhưng sau khi được cư dân mạng phân tích chi tiết, tôi thấy điều đó có lý. Sự trùng hợp sinh nhật của người nổi tiếng. Thời điểm đăng tải trên Weibo lúc 19 giờ 53 phút mang ý nghĩa sâu sắc, gần đến ngày sinh nhật của họ vào khoảng 7 giờ tối. Đàm Tùng Vận sinh ngày 31 tháng 5 và Hứa Khải sinh ngày 5 tháng 3. Thời gian phát hành kết hợp sinh nhật. Thời điểm phát hành mà anh ấy đề cập là sự kết hợp giữa ngày sinh nhật của họ. Ban đầu tôi nghĩ đó là sự trùng hợp ngẫu nhiên vì ngày sinh của cả hai đều có số 3 và 5. Những đồn đoán về tình yêu của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Còn 027 là đồng âm của yêu vợ tôi. Tên tiếng Anh của Đàm Tùng Vận là Seven, có nghĩa là số 7. Cư dân mạng khéo léo kết nối những thứ không liên quan và trí tưởng tượng của họ quả thực rất phong phú. 7 cử chỉ tay của Hứa Khải bi gây tranh cãi sôi nổi. Những tư thế tạo dáng đời thường trong ảnh của Hứa Khải được hiểu là cử chỉ của Biki. Đây không phải là một cử chỉ phổ biến để chụp ảnh sao? Trên thực tế, cử chỉ này thường không được dùng để so sánh số 7. Cử chỉ tay 7 tiếng Quảng Đông. Sau đó, cư dân mạng đã đăng một bức ảnh cho biết cử chỉ tiếng Quảng Đông dành cho số 7 là giơ ngón tay cái và ngón trỏ. Vì Hứa Khải đến từ Quảng Đông nên lời giải thích này có vẻ hợp lý. Phân tích cử chỉ của Hứa Khải. Những cử chỉ gần như không hợp lý, nhưng sẽ hơi xa vời khi nói rằng Hứa Khải đang cầm một con búp bê cá vàng trên tay và chơi Kiki cùng một lúc. Cây gậy của loại đồ chơi này thường đỡ búp bê theo chiều dọc nên việc khăng khăng cho rằng nó đang chơi với số 7 lại càng vô lý hơn. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận nổi tiếng là cặp đôi. Sau khi cả hai nổi tiếng nhờ Em Đẹp Hơn Ánh Sao, nhiều người đã hy vọng họ có thể ở bên nhau. Hứa Khải kết hợp với Đàm Tùng Vận ngọt ngào thật bắt mắt. Hứa Khải nhẹ nhàng an ủi Đàm Tùng Vận. Trong phim, Hứa Khải rất dịu dàng với Đàm Tùng Vận và thường xuyên xoa đầu cô để an ủi. Điều này phản ánh sự dịu dàng trong trái tim anh ấy cũng như cách anh ấy đối xử cẩn thận và ân cần với bất kỳ đối tác nào. Đàm Tùng Vận, Trịnh Nghiệp Thành và Hứa Khải rơi vào hiểu lầm chính phú. Cả hai đã phối hợp ăn ý với nhau trong suốt chương trình và sau khi chương trình kết thúc, họ trở thành đồng nghiệp bình thường. Trong Thục Cẩm Nhân Gia, Đàm Tùng Vận và Trịnh Nghiệp Thành có cảm giác về chính phú, nhưng Hứa Khải có bạn diễn mới và chỉ còn khán giả là còn mắc kẹt trong đó. Phan Chính Phú Xu Tấn quá cuồng nhiệt. Phản ứng hóa học giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận quá nồng nàn, một bài đăng đơn giản trên Weibo đã bị người hâm mộ giải thích quá mức, điều này thực sự đáng lo ngại. Dù chương trình đã kết thúc nhưng vẫn có người tiếp tục thổi phồng về hai người. Đời sống riêng tư của diễn viên cần được tôn trọng. Là diễn viên, chúng tôi chỉ cần tập trung vào công việc của họ. Vấn đề tình cảm là chuyện riêng tư, việc người hâm mộ mong muốn họ ở bên nhau là điều dễ hiểu nhưng việc giải thích quá mức sẽ chỉ gây rắc rối cho họ. Khả năng diễn xuất xuất sắc của cả hai khiến người hâm mộ vẫn hy vọng có thể gắn kết họ lại với nhau. 02. Bộ phim mới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Những nụ hôn ngọt ngào trên giường đặt ra chủ đề và cảm giác chính phú lãng mạn tràn ngập. Mùa hè nóng nực này, làng giải trí lại một lần nữa đón cơn bão ngọt ngào. Bộ phim truyền hình mới Em Đẹp Hơn Ánh Sao do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đóng chính đã chính thức ra mắt vào ngày 2 tháng 7, ngay lập tức gây sốt mạng xã hội và trở thành bộ phim gây sốt trên mạng xã hội. Tâm điểm của những cuộc thảo luận sôi nổi. Đặc biệt là cảnh nụ hôn trên giường ngay giữa hai nhân vật chính, cảm giác lôi cuốn mơ hồ được truyền tải qua màn ảnh. Khiến người ta không khỏi thưởng thức đi xem lại mà không khỏi thắc mắc, đạo diễn hay biên kịch thiên tài nào có điểm độc đáo. Tầm nhìn để đưa Đàm Tùng Vận vào cuộc sống.
Việc đóng cặp với Từ Khải được giới thiệu với chúng ta. Một Dream chính phú, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, phản ứng hóa học áp đảo. Đàm Tùng Vận với vẻ ngoài thông minh, duyên dáng cùng khả năng diễn xuất sâu sắc luôn là đại diện của gái ngọt ngào trong lòng khán giả. Và Hứa Khải với vẻ ngoài điển trai cùng khả năng diễn xuất chắc chắn đã tạo nên hàng loạt nhân vật vừa tình cảm vừa cứng rắn. Khi hai diễn viên với phong cách tưởng chừng như khác nhau này va chạm nhau, nó giống như một phản ứng tuyệt vời trong một thí nghiệm hóa học, tạo ra những tia lửa vượt quá sự mong đợi. Trong Em đẹp hơn ánh sao, nhân vật do Đàm Tùng Vận thủ vai tràn đầy sức sống và trí tuệ, trái ngược hoàn toàn với nhân vật nam lạnh lùng nhưng tình cảm do Hứa Khải thủ vai. Vai trò bổ sung cho nhau của cả hai trong vở kịch và sự tương tác ngầm của họ trước ống kính đã khiến cặp đối tác chính phú này nhanh chóng thu hút được vô số người hâm mộ. Ánh mắt, sự đụng chạm cơ thể và thậm chí cả những chi tiết tinh tế trong cuộc cãi vã hàng ngày của họ đều cho thấy phản ứng hóa học mạnh mẽ, khiến khán giả bị cuốn hút sâu sắc và không thể tự giải thoát. 2. Nói tiền, nói tình. Đề tài mới lạ bộc lộ quan điểm hiện đại về cảm xúc. Em đẹp hơn ánh sao không chỉ dựa vào phản ứng hóa học giữa các nhân vật chính để thu hút khán giả mà còn là điểm nhấn của bộ phim. Tựa đề phải nói về tiền bạc và tình yêu, tiết lộ bộ phim này tập trung vào sự vướng mắc, lựa chọn giữa tiền bạc và tình yêu giữa nam nữ thành thị hiện đại. Trong thời đại đời sống vật chất ngày càng dồi dào, cách các nhân vật trong vở kiên trì khao khát tình yêu đích thực bên trong đồng thời theo đuổi thành công trong sự nghiệp chắc chắn đã khơi dậy sự cộng hưởng sâu sắc của khán giả với cuộc sống hiện thực. Trong vở kịch, các nhân vật do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thủ vai đang ở một thành phố sầm uất, mỗi người gánh trên vai những áp lực về sự nghiệp và cuộc sống. Trong quá trình theo đuổi ước mơ, họ gặp phải thử thách kép giữa tiền bạc và cảm xúc. Sự tương tác tình cảm của họ không chỉ thể hiện sự theo đuổi độc lập và tự do tài chính của giới trẻ hiện đại mà còn tiết lộ rằng tình yêu đích thực vẫn có giá trị không thể thay thế khi đối mặt với tiền bạc. Bối cảnh chủ đề mới lạ và thực tế này chắc chắn mang đến cho khán giả một góc nhìn độc đáo để xem xét các khái niệm cảm xúc của chính họ, làm cho vở kịch trở nên mang tính thời sự xã hội hơn và có giá trị thảo luận hơn. 3. Cảnh hôn trên giường. Cảm giác giằng co mơ hồ đốt cháy đam mê mùa hè. Đoạn clip nụ hôn trên giường gây tranh cãi sôi nổi trên mạng thời gian gần đây chắc chắn là một trong những khoảnh khắc đỏ mặt và thót tim nhất trong Em đẹp hơn ánh sao. Cảnh cuồng nhiệt này do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải thể hiện trong vở kịch với sự báo trước cảm xúc tinh tế và tạo ra bầu không khí căng thẳng, khiến khán giả có cảm giác như đang ở hiện trường. Cảm nhận được sự do dự giữa hai người và muốn từ chối, nhưng để chào đón. Bầu không khí mơ hồ. Nhân vật do Hứa Khải thủ vai, vào một thời điểm quan trọng nào đó, không khỏi ép Đàm Tùng Vận vào góc. Trìu mến nhìn cô, rồi dứt khoát ra tay, thực hiện cảnh hôn giường gây ấn tượng mạnh về mặt thị giác. Động thái táo bạo và căng thẳng này không chỉ thể hiện nội tâm rực lửa của nhân vật mà còn là sự bùng nổ tập trung của vướng mắc tình cảm giữa hai người. Khi Đàm Tùng Vận đối mặt với nụ hôn nồng cháy bất ngờ, từ sự ngạc nhiên ban đầu đến sự say mê dần dần. Những thay đổi trong ánh mắt và biểu cảm vi mô của cô đều truyền tải sự đấu tranh và chấp nhận nội tâm của nhân vật. Cách trình bày tinh tế của cảnh hôn trên giường này chắc chắn đã trở thành biểu tượng mang tính biểu tượng cho cao trào cảm xúc của vở kịch và vô cùng đáng nhớ. 4. Em đẹp hơn vì sao? Phim phải xem hè này. Kể từ khi ra mắt Em đẹp hơn ánh sao, bộ phim đã nhanh chóng nhận được nhiều sự chú ý và khen ngợi nhờ diễn xuất xuất sắc của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Bối cảnh cốt truyện mới lạ và những cảnh hôn giường nóng bỏng. Độ nổi tiếng của bộ phim không chỉ đưa độ nổi tiếng của hai diễn viên chính lên một tầm cao mới mà còn khiến khán giả phải suy nghĩ sâu sắc về mối quan hệ giữa tiền bạc và tình yêu được bàn luận trong bộ phim. Khi cốt truyện dần hé mở, khán giả ngày càng mong chờ được xem cặp đôi sẽ tìm ra câu trả lời cho hạnh phúc của riêng mình trong sự đan xen giữa hiện thực và lý tưởng, tiền bạc và tình yêu. Tháng 7 này, nếu bạn chưa tham gia bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao thì bây giờ chính là thời điểm thích hợp nhất. Hãy sẵn sàng đối mặt với cơn bão lãng mạn này. Sự ngọt ngào và cảm động do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang lại chắc chắn sẽ mang đến cho bạn cảm giác mát mẻ trong mùa hè nóng bức này. Giúp bạn cảm nhận được sự siêu việt trong thế giới bàn về tiền bạc và tình yêu chân chính. Cảm xúc.